Chào mọi người đến video tiếp theo của mình nha. Trước khi tiếp tục video thì mọi người hãy đăng ký, like cũng như là có gì thắc mắc bình luận ở dưới video để có cái gì mình giải đáp thắc mắc nha. Like là để cho video có dễ lên xu hướng nữa, và subscribe để kênh có động lực ngày càng phát triển. Cảm ơn mọi người rất là nhiều nha. Còn bây giờ mình sẽ khui. Thì trước tiên thì để mình để cho mọi người coi nè. Nha, khui nha, mua nguyên kiện. Ok nha. Đây đầy đủ. Giờ mình sẽ khui nè. Mình đặt mua một cái chai gel massage. Mình chỉ review là trên góc nhìn của một người mua hàng thôi, chứ không có khuyến cáo mua gì hết nha mọi người. Review chân thật luôn. Cuối video thì mình sẽ nêu cái cảm nhận của mình. Còn khúc nào mà nó có dính cái mã vạch thì mình sẽ dán lại rồi mình sẽ review tiếp. Còn bây giờ là tới mình sẽ khui nè, cắt cái bọc chống sốc. Mình sẽ lấy từ từ nha. Cái đoạn nào mà nó kia thì mình sẽ rồi. Ok, mình sẽ tới cái này nó bị dính nữa nè, mình sẽ dán nha mọi người, rồi mình sẽ review tiếp. Thì đây là một chai gel massage cho vận động cơ thể nè. Lancet rồi mình đọc gọi là Lancet nha. Đây đều là tiếng Anh. Đây cơ thể cái hình người vận động, còn là tiếng Anh nè. Soothing Massage Gel nè. Ok nha mọi người. Đây hình thù của cái đặt chân của người vận động. Đây là tiếng Anh. Đây là có mã vạch. Đây cũng vậy. Đây là đặc điểm và cái hướng dẫn luôn mọi người nha. Rồi xong nha mọi người. Thì đây là cái thước. Bây giờ mình chính thức mình sẽ lấy, mình kiểm tra cái đã. Ok nha mọi người. Thước rất là ok. Mình sẽ đo. Thì đo rồi mọi người sẽ hiểu mình là sẽ làm cái gì. Vì đơn giản mọi người mình đâu có biết nó dài nhiêu to nhiêu đâu. Đây là 4, còn chiều dài của cái này là 16 nha mọi người. Ok chưa, mọi người có định dạng ra chưa? Thì mua như vậy, mình đo như vậy thì người xem bất cứ ai cũng có thể định dạng nó to cỡ nào. Rồi qua một bên, bây giờ sẽ tới cái cân. Ok, một còn ok đó, để mình chỉnh về công đã. Lên số ok. Ok nha. Bây giờ để mình chỉnh về cái đơn vị kia nè. Ok thì gam để đầu tiên đi nha. Rồi bây giờ là mình đo nó, cái này là 99 gram, bao gồm cả hộp luôn. Giờ mình bấm này thì đo như vậy thì mọi người nước ngoài cũng có thể nhìn được mà, mỗi quốc gia có nhìn luôn mà. 349 99 ml, CT 495 0099 kg.
Này là TL ta, TL264 OZ349 IB2018. Rồi, ok xong. Rồi, còn bây giờ mình chính thức mình sẽ khui. Khui nữa, khui xong rồi mình sẽ so thực tế. Để mình có mã vạch đã. Hên quá. Không có. Đây. Đây thì mình coi coi. Định dạng. Để mình chỉnh góc máy lại đã. Bây giờ là lon bia. Và mình đo. Mọi người thấy như thế nào? Từ đây tới đây và từ đây thì chứng tỏ của cái này nó cao hơn lon bia nha. Ok nha mọi người. Một cái xong qua qua lon nước ngọt. Này nó nhỉnh hơn lon nước ngọt. Mọi người thấy ok chưa? Từ đây tới đây, từ đây tới đây. Ok. Rồi một cái gì ta? Chai C2 đi, chai C2 cỡ lớn nha. Này nó thấp hơn. Vậy khi mà so vậy là mọi người định dạng được nó cao cỡ nào rồi đúng không? Vậy là quyết định nha. Rồi vào đâu giờ? Tới chính thức. Giờ tới chính thức mình sẽ test trên da và sau đó khi đó mình test trên da mình sẽ đánh giá cho mọi người cân rồi. Đây. Người rồi. Rồi mình sẽ đánh giá cảm nhận của mình như thế nào. Rồi để mình trải nghiệm xong rồi mình sẽ đánh giá, cầm lại mình đánh. Thì sau khi mình sử dụng để theo cái đánh giá theo cảm quan của mình là thì sau khi bôi là tầm khoảng cỡ 10 phút là nó có cảm giác nóng. Nóng thì không còn dạng như gắt lắm, nóng theo kiểu cũng dịu. Rồi sau tầm khoảng nóng khoảng cỡ 30 phút thì lúc đó nó sẽ hết tác dụng nóng. Đó là theo cái cảm nhận của mình. Rồi thì, nếu mọi người có thắc mắc hay có bình luận gì thì cứ bình luận dưới video nha. Mình sẽ cố gắng trả lời tất cả cho mọi thắc mắc của mọi người. Rồi mình xin kết thúc video tại đây và nhớ là nếu có thấy hay, hãy đăng ký kênh và like để kênh có động lực ngày càng ra nhiều video tốt hơn nữa. Cảm ơn mọi người nha.